bạn, chào mừng bạn đến với kênh của Ni. Ni rất vui khi được gặp lại bạn trong video hôm nay. Hôm nay Ni chia sẻ mẫu móc mới của Ni. Đây là đề xuất của bạn khán giả đã gửi cho Ni và hôm nay Ni đã hoàn thành xong video để gửi tặng đến các bạn rồi. Ni hy vọng là bạn sẽ thích mẫu móc này. Ni cảm ơn các bạn đã yêu thương, like và đăng ký kênh của Ồ, Ni nha. Hai chú gấu trúc này đều cùng một công thức giống nhau hết, chỉ khác nhau một vài bộ phận thôi thì Ni đều để công thức ở trên màn hình nha. Đây là sợi len Ni sử dụng để móc chú gấu trúc nhỏ này. Sợi len này có kích cỡ là 2 mm nha và sản phẩm có chiều cao là 9 cm nha. Đây là sợi len Ni sử dụng để móc chú gấu trúc lớn hơn này. Thì sợi len này là len nhung mèo và có kích cỡ là 4 mm nha. Sản phẩm có chiều cao là 22 cm nha. Với cái sợi len nhung mèo này á thì mỗi màu nè là hai cuộn len nha, màu trắng hai cuộn nè, màu đen hai cuộn và còn dư chừng này nha. Và mình cần một tí xíu màu xanh á để móc cái cây trúc này nha. Cái con mắt của chú gấu trúc mà với sợi len 4 mm này á, thì My sử dụng con mắt là 18 mm nha, mũi là 20 mm nha. Và con mắt của chú gấu trúc nhỏ này, con mắt này là 10 mm và mũi là cũng 10 mm luôn nha. Trong khi móc bạn sử dụng sợi len và màu len tùy thích của các bạn nha. Sợi len này là len nhung mèo có kích cỡ là 4 mm nha. Và My sử dụng kim 4.0 nha. Hàng thứ nhất có một vòng tròn ma thuật 6 mũi móc đơn. Bắt đầu là một móc xích nè. Mũi móc đơn thứ nhất. 2. 3. 4. 5. 6. Kết thúc hàng móc một mũi móc chược nhỏ vào mũi móc đầu. Kéo căng sợi len để mũi móc chược nhỏ nha. Xong hàng 1. Hàng 2. Để bắt đầu hàng mới, móc một móc xích nhỏ. Mũi móc đầu là đâm kim vào cái chân móc mới vừa móc mũi móc chược nha. Móc một mũi móc tăng. Hàng 2 mình có 6 mũi móc tăng nha. Ni sử dụng sợi len khác màu để đánh dấu mũi móc đầu của hàng. Đâm kim vào chân móc mới móc mũi móc chược nè. Móc một mũi móc tăng. Mũi móc tăng nghĩa là hai mũi móc đơn móc cùng một chân móc nha. Một. Ni đã có một mũi móc tăng rồi nè. Hàng 2 có 6 mũi móc tăng, Ni đã có một rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa. 2. 3. 4. 5. 6. Ni đã móc xong 6 mũi móc tăng. Kết thúc hàng móc một mũi móc chược nhỏ vào mũi móc đầu. Kết thúc mỗi hàng đều móc một mũi móc chược nhỏ vào mũi móc đầu nha. Kéo căng sợi len để mũi móc chược nhỏ. Xong hàng 2. Hàng 3. Để bắt đầu hàng mới đều móc một móc xích nhỏ nha. Hàng 3 mình có 12 mũi móc tăng nha. Mũi móc đầu là luôn luôn đâm kim vào chân móc mới vừa móc mũi móc chược này. Móc một mũi móc tăng. Hàng 3 có 12 mũi móc tăng, Ni đã có một rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 11 lần nữa nha. 2 nè. 3.
Kết thúc hàng luôn móc 1 móc chược nhỏ vào mũi móc đầu. Xong hàng 3. Hàng 4. Bắt đầu mỗi hàng đều móc 1 móc xích nhỏ nha. Hàng 4 có 1 cụm, 1 móc đơn, 1 móc tăng lặp lại 12 lần. 1 móc đơn. 1 móc tăng. Mình có nè, 1 móc đơn và 1 móc tăng được lặp lại 12 lần. Ni đã có 1 lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 11 lần nữa nha. Lặp lại lần 2. Lặp lại lần 3. 1 móc đơn, 1 móc tăng. Lặp lại lần 4. Lặp lại lần 4. 1 móc đơn, 1 móc tăng. Lặp lại lần 5. 1 móc đơn, 1 móc tăng. Lặp lại lần 6. Lặp lại lần 7. Lặp lại lần 8. Lặp lại lần 9. Lặp lại lần 10. Lặp lại lần 11. Lặp lại lần 12. Kết thúc hàng. Từ hàng 5 cho tới hàng 9, mỗi hàng có 36 mũi móc đơn nha. Bắt đầu hàng nè, móc vào mũi móc đầu, mũi móc đầu móc vào mũi móc mới vừa móc mũi móc chược nha. Móc vào mũi móc đầu tiên á. Bắt đầu có 3 móc đơn. Tiếp theo có 5 móc tăng. 1, 2, 3, 4, 5, 6 móc đơn. 5 móc tăng. 1, 2, 3, 4, 5. Tiếp theo có 17 móc đơn. Kết thúc hàng.
Hàng 11 đến hàng 15 mỗi hàng có 46 móc đơn nha. Hàng 16. Chiếc đầu có 3 móc đơn. Tiếp theo có 5 móc giảm có nghĩa là 2 móc đơn giảm còn 1 nha. Khi móc mũi móc giảm nhớ kéo căng sợi len nha. 1, 2, 3, 4, 5. Tiếp theo có 6 móc đơn, kéo căng sợi len mỗi móc này. Tiếp theo có 5 móc giảm. 1, 2, 3, 4, 5. Tiếp theo có 17 móc đơn, kéo căng sợi len chỗ này nha. Hàng 17 có một cụm 2 móc đơn, 1 móc giảm và 2 móc đơn lặp lại 6 lần nha. 2 móc đơn nè. 1 móc giảm. 2 móc đơn. Mình có một cụm nè, 2 móc đơn, 1 móc giảm và 2 móc đơn được lặp lại 6 lần. Ni có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa nha. Có một cụm 3 móc đơn. 1, 2, 3 và 1 móc giảm. Mình có một cụm nè, 3 móc đơn và 1 móc giảm được lặp lại 6 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa nha. Đổi qua len màu đen nha. Có 24 móc đơn len màu đen. Kết thúc hàng.
giữa hàng 9 và hàng 10 nha. Ngay chỗ cái mũi móc thăng này, ngay chỗ đây là cái mũi móc thăng này. Hàng 10 nha. Hàng 20. Có một cụm 3 móc đơn, 1 móc tăng lặp lại 6 lần. 1, 2, 3 và 1 móc tăng. Mình có một cụm nè, 3 móc đơn và 1 móc tăng lặp lại 6 lần. Ni đã có 1 lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa nha. Hàng 21. Có một cụm 2 móc đơn, 1 móc tăng, 2 móc đơn, cụm nè, 2 móc đơn, 1 móc tăng và 2 móc đơn được lặp lại 6 lần. Ni đã có 1 lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa nha. Hàng 22. Có một cụm 5 móc đơn, 1 móc tăng. Mình có cụm nè, 5 móc đơn và 1 móc tăng được lặp lại 6 lần. Ni đã có 1 lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa nha. Bắt đầu thì hàng 23 sẽ đổi qua len màu trắng nha. Hàng 23 đến hàng 26 mỗi hàng có 42 móc đơn nha. Kết thúc hàng. Xong hàng 23, cắt sợi len màu đen luôn nha. Tiếp theo bạn móc theo công thức Ni để trên màn hình nha.
Cái mỏm này là dành cho sợi len 4 mi nha, 4 hoặc 5 mi là mình móc cái mỏm công thức này nha. Với sợi len 2 hoặc 3 mi thì Ni để công thức ở trên màn hình nha. Cái sợi len lớn này thì Ni sử dụng 20 mi nha. Còn cái sợi len 2 mi này Ni sử dụng mũi có kích cỡ là 10 mi nha. Gắn mũi ở giữa hàng 2 và 3 nha. Cái mỏm sẽ được gắn ở hàng 11 đến 15. Bây giờ mình móc cái mắt màu đen này nha. Bắt đầu có 5 mũi móc xích. Một, 2, 3, 4, 5. Mũi móc đầu đâm kim vào móc xích 2 nè, móc xích 1 bỏ qua, đâm kim vào móc xích 2 nha. Móc 1 mũi móc đơn. Đây là mũi móc đầu của hàng nha. Ni sẽ đánh dấu bằng một sợi len nè. Tiếp theo là cái móc xích bên cạnh nè, cũng có một mũi móc đơn và một mũi móc đơn. Mình đã có 3 mũi móc đơn nha. Ở cái móc xích này móc 3 mũi móc đơn cùng một chân móc. 1, 2, 3. Ở các cạnh đối diện nè, bây giờ sẽ móc 2 mũi móc đơn và một mũi móc tăng ở đây nha. Một, hai và một mũi móc tăng nha. Kết thúc hàng móc một móc chược nhỏ vào mũi móc đầu. Xong hàng 1. Hàng 2 để bắt đầu hàng mới, móc 1, móc xích. Mũi móc đầu. Bắt đầu là một mũi móc tăng đâm kim vào chân móc mới, móc mũi móc chược nha. Móc một mũi móc tăng nè. Tiếp theo có 2 mũi móc đơn. 1, 2, 3 mũi móc tăng. 1, 2, 3, 2 mũi móc đơn. 2 mũi móc tăng. 1, 2. Kết thúc hàng móc 1, móc chược nhỏ vào mũi móc đầu nha.
Cắt một sợi len dài. Con mắt nè, Ni sẽ sử dụng con mắt có kích cỡ là 18 mi nha. Với sợi len 2 mi này thì cái con mắt này là mắt 10 mi nha. Đây là vải nỉ nha. Một nửa là ít nè, một nửa là nhiều nè. Nhiều cái đường viền màu trắng nè. Có khi có khả năng là hai cái mảnh len màu đen này nè nó hơi bị trùng trùng á, thì mình khâu một đường nó vô nha. Có khi nó trùng, có khi nó không. Mà nếu nó trùng á thì khâu một đường chỉ đen này bắc ngang qua đây nè nha. Cái tay Công thức của cái tay này là dành cho sợi len 4 hoặc 5 mi nha. Còn cái sợi len cỡ 2 hoặc 3 mi thì mình sử dụng công thức tay này nha. Cái tay này sẽ được gắn ở hàng 4 đến hàng 8 nha.
Không nhồi bông ở hai hàng cuối cùng này nha. Với lại cái cánh tay này nè, Ni không có nhồi căng phòng nha. Ni nhồi để nó hơi dịp dịp vậy nè. Sau đó mình khâu kín cái miệng này lại nha. Cắt một sợi len dài nè. Cái tay nó sẽ có hai cái bàn tay nó ngược lại với nhau nè. Cái đệm to to này nè ở hàng số 4 nha. Cái móng vuốt nè là hàng số 2 nha. Cái chân này là dành cho sợi len 4 hoặc là 5 bi nha. Còn cái công thức của cái sợi len 2 hoặc 3 bi là Ni để trên màn hình nha. Vòng tròn ma thuật 8 mũi móc đơn nha. Cắt móng chân nè gắn ở hàng 3 nha. Mình khâu ở hàng 3 nha. Bạn khâu 3 hoặc là 4 móng tùy bạn nha. Đây là công thức đuôi của sợi len 4 hoặc là 5 mi nha. Còn cái sợi len 2 hoặc 3 mi á, cái đuôi này nè, Ni để công thức trên màn hình nha. Bây giờ mình móc cái cây trúc này nha. Thì cái len móc cây trúc này nè thì bạn sử dụng len cùng với lại móc phần cơ thể hoặc là sử dụng một sợi len khác giống như Ni cũng được nha. Tại vì cái sợi len này Ni không có màu xanh cho nên là Ni móc bằng cái sợi len bò nha. Mà cái sợi len này thì đây là sợi len 3 mi nhưng mà bạn vẫn có thể móc được sợi len 4 mi cùng với phần cơ thể nha. Đầu tiên mình sẽ móc màu xanh đậm này nha. Hàng thứ nhất có một vòng tròn ma thuật 6 mũi móc đơn.
Hàng 2 có 6 mũi móc đơn chỉ móc vào cạnh phía sau nha. Một mũi móc này nó sẽ có 2 cạnh, cạnh phía trước nè và cạnh phía sau. Thì, đối với hàng số 2 thì mình chỉ móc vào các cạnh phía sau nha. My sẽ móc lại mũi móc trượt ở hàng 1. Hàng 2 có 6 mũi móc đơn chỉ móc vào cạnh phía sau. 1. Kết thúc hàng. Hàng 3 có 6 mũi móc đơn. Qua hàng thứ 4 mình sẽ đổi qua cái sợi len màu nhạt hơn nha. Cho nên là bây giờ á, cái mũi chược kết hàng của hàng 3 nè, Ni sẽ móc lại bằng len màu xanh nhạt nha. Đây là mũi móc cuối cùng của hàng 3 nè. Ni sẽ móc lại mũi móc chược của hàng 3 bằng len màu xanh nhạt nha. Xong hàng 3, hàng 4 nè. Hàng 4 có một đơn một tăng lặp lại 3 lần. Một lần nè. 2 lần. 3 lần. Kết thúc hàng. Hàng 5 mình có 9 mũi móc đơn chỉ móc vào cạnh phía sau. Kết thúc hàng nè. Hàng số 6 á, mình sẽ đổi qua len màu xanh đậm hơn nè, cho nên là mũi chược kết hàng của hàng 5 mình sẽ móc bằng màu xanh đậm nha. Kết thúc hàng 5. Hàng 6 có một cụm, một đơn, một giảm lặp lại 3 lần, len màu xanh đậm. Các bạn móc theo công thức đi để trên màn hình nha. Cuối hàng Ni không móc mũi chược ở đây nha, Ni sẽ sử dụng kim. Mũi móc đầu nè. Cạnh phía sau mũi móc cuối nha.
Cái lá này nè thì bạn sử dụng màu nhạt hay màu đậm tùy thích của các bạn nha. Ở đây thì Ni sử dụng màu nhạt nè, còn trong video Ni sẽ sử dụng màu đậm nha. Hàng thứ nhất, bắt đầu có 6 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mũi móc đầu tiên đâm kim vào móc xích 2, móc xích 1 bỏ qua nha, đâm kim vào móc xích 2 nè, móc 1 mũi móc trượt, móc xích bên cạnh nè, 1 móc đơn. Tiếp theo, 1 móc nửa kép. Tiếp theo, 1 móc đơn và 1 móc trượt. Mình đã có một chiếc lá rồi. Lặp lại tương tự thêm 2 lần nữa là mình sẽ có 3 chiếc lá nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6 và cũng lặp lại tương tự giống vậy. Bắt đầu là 1 móc trượt. Mình đã có 3 chiếc lá rồi nè. Đâm kim vào cái chiếc lá đầu nè, móc một mũi móc đơn nha. Sau đó mình sẽ cắt sợi len nè. Nếu như mà bạn không có cái kẹp này thì mình ủi bằng bảng ủi cũng được, mình lấy bảng ủi á, mình ủi lên nha. Tại vì nếu mà mình không ủi á, thì nó dễ bị quanh lại lắm, cái lá này nó sẽ quanh lại. Móc thêm một chiếc lá để mình gắn ở cái miệng này nè nha. Dùng một sợi len nhỏ hơn sợi len móc phần cơ thể nha. Ví dụ như ở đây là Ni sử dụng sợi len 3 mi nè, còn sợi len móc phần cơ thể là 4 mi nha.